Chào cô Thảo. Con đang chạy xe với ba mẹ. Hello Thảo. Em chở Khánh Linh đi lên trường coi hai trường nè. Khỏe không Thảo? Dạ, con đương đi James Madison University. Nó vòng vòng 2 tiếng xa. And then sau đó đi xuống thăm University of Virginia. Con muốn học về bác sĩ tâm điếc. Because tại vì con thích giúp người ta. And thích nít nhỏ, nhưng mà con không muốn học, con không muốn dạy nít nhỏ because có too much energy. Ở nhà thờ con dạy nít nhỏ làm con mệt. Nó vui nhưng mà con có làm một ngày thôi, mà nếu con dạy mấy nít nhỏ cái đó là 5 ngày liên tiếp, cái đó là mệt quá. Too tiring. Yeah. So con muốn học tâm điếc because nó cũng like mình giúp người ta, nhưng mà mình giúp cũng like nít nhỏ và mấy người lớn luôn, mấy người già được luôn, nhưng mà nó không có like that stressful because nó là giống mình giúp người ta nghe được thôi. So nó very beautiful to help people be able to hear again or to hear for the first time. Hồi đó con nhỏ con coi mấy cái video on YouTube, mấy đứa nó nghe for the first time and it was very emotional. Like mấy đứa nó khóc và nó nghe for the first time, and so con muốn experience that to like help other people hear for the first time too. So James Madison với UVA nó có cái program đó. Đi chút nữa con đi, and then bạn con đi đó, cũng phải đi transfer cái đó, so bạn nó sẽ cái bạn gì sẽ tour, sẽ dẫn mình một vòng, and then bạn sẽ đi làm, and then ba mẹ với con sẽ đi một vòng xíu để explore cái campus. I didn't know that it was in the Shenandoah Valley until 2 days ago when I searched up the address for the first time. I thought it was 4 hours away, but turns out only 2 hours away, so that's better. Yeah, and then có muốn vô James Madison nhiều hơn because nó dễ vô hơn than UVA. UVA nó khó quá vô. Và năm nay trường học khó, so giống con vô James Madison dễ hơn than UVA. UVA nó sẽ my reach school instead of my goal school. And then sau đi UVA đi vòng explore. But yeah, bây giờ con luôn làm bài trên xe. Hỏi hai à. Và also hai đứa con của cô Thảo sao? Con biết anh ấy đi Dominion University or Dominion, and then em Kim tên Kim is doing well. I hope that they're both doing well and that I hope you're doing well. Con gửi lời thăm dì với cậu. Yeah, một ngày sẽ gặp lại. Yeah. Con nguyện cho cô Thảo để cô Thảo được khỏe mạnh. Yeah. I hope you have a lovely day, as lovely as you. Okay, bye cô Thảo. Yeah. Bye Thảo. Chú gìn giữ Thảo nha. Ok, bye. Nè, trên đường đi nè. Ok, bye Thảo.